Mình sẽ kể cho các bạn nghe mình đã chơi lập trình như thế nào và bạn cũng có thể làm được điều đó. Bởi vì khi mình chơi á, mình không biết mệt, khi mình học mình sẽ mệt. Xin chào tất cả mọi người và chào mừng mọi người đã đến với cái kênh này của mình. Đây là lần đầu tiên chúng ta gặp nhau đúng không nào? Bởi vì đây cũng là lần đầu tiên mình làm video dạng kiểu kể chuyện như thế này luôn á. Đã từ rất là lâu mình rất là muốn làm video kiểu như thế này rồi nhưng mà chưa có cái cơ hội. Mãi cho tới khi mình gọi là ra trường đi làm được 1-2 năm rồi, mọi thứ dần ổn định á, thì mình mới có cái cơ hội ngồi xuống để mà làm video kể cho các bạn nghe về cái câu chuyện từ lúc mà mình mới bắt đầu chập chững học lập trình cho tới khi mình học đại học nè, cho tới khi mình ra trường đi làm như thế nào. Bản thân mình cảm thấy những cái câu chuyện mà mình sắp sửa kể với các bạn nó rất là thú vị. Đặc biệt á là nó rất là tốt cho các bạn gọi là đang mới chập chững học lập trình, đang chuẩn bị học lập trình, chưa biết được mình có phù hợp với cái ngành nghề này hay không, chưa có tìm ra được mục tiêu, đang còn rất là mông lung á, thì những cái video của mình thật sự nó sẽ rất là hữu ích với các bạn luôn á. Như cái tiêu đề của video này á, mình có để là mình đã từ gọi là nghiện game chuyển sang nghiện lập trình. Thì thú thật với các bạn nha, trong cuộc đời của mình á, không có cái khái niệm mà gọi là học lập trình, mà chỉ có khái niệm gọi là chơi lập trình. Vâng, chơi lập trình. Và mình sẽ kể cho các bạn nghe mình đã chơi lập trình như thế nào và bạn cũng có thể làm được điều đó. Bởi vì khi mình chơi á, mình không biết mệt, đúng không? Khi mình học mình sẽ mệt. Và để bắt đầu cái câu chuyện này của mình á, mình xin phép quay ngược thời gian đưa các bạn trở về cái thời học cấp 3 của mình. Lúc này mình đang học lớp 10, lớp 11 gì á, thì mình đang chơi một cái con game nó tên là Ba Quy Củ Hành. Chắc các bạn khá là lạ lẫm với con game này, bởi vì bản chất con game này cũng đã đóng cửa cách đây 2-3 năm về trước rồi. Cái con game này ở cái thời điểm đó đó, nó đang gọi là có những hiện tượng hack map. Bạn tưởng tượng cái con game này nó giống như là game Liên Minh Huyền Thoại mà hiện nay nhiều người đang chơi vậy á. Mà các bạn biết á, khi mà bạn là một người chơi bình thường và gặp một người hack thì chắc chắn là bạn chơi không lại, đúng không? Thì bản thân mình để tiếp tục duy trì chơi cái con game này á, mình cũng phải gọi là đi tìm các cái bản hack đó để mà chơi. Thì để tìm được cái bản hack để mà chơi được á, mình sẽ có hai điểm đặc biệt, đó là mình sẽ nạp tiền vào để mua cái bản hack đó, hoặc là mình sẽ click quảng cáo để mà lấy được cái lượt hack đó. Và tất nhiên các bạn biết là mình chọn cái cách nào rồi, đúng không? Mình chọn cái click quảng cáo để mà lấy được cái bản hack chơi. Và bởi vì mình đâu có tiền đâu mà mình nạp tiền. Thật sự ra cái việc mà click quảng cáo nó không quá gườm gà, nó không mất thời gian, và mình cũng chơi ngày qua ngày, ngày qua ngày. Nhưng mà cho tới một ngày mình chợt nghĩ sâu xa, đó là những cái người mà làm ra cái bản hack này á, những cái người mà làm ra cái game này á, chắc là một ngày họ kiếm nhiều tiền lắm nhỉ. Bởi vì những cái người gọi là lít quảng cáo, những cái người mà nạp tiền vô game các kiểu thì họ chắc là thu thập được rất là nhiều tiền. Và mình tự hỏi trong đầu rằng là liệu mình có thể làm được giống như họ hay không? Mình rất là tò mò. Và lúc đó là mình chỉ muốn gọi là liệu bản thân mình có làm được một cái bản hack không? Thì mình liền lên Google mình search cách để mà hack game. Và mình biết được một điều là để mà hack được game á, là mình phải biết lập trình, phải biết kiến thức lập trình. Thì mình liền lên YouTube để mà search các cái khóa học về dạy lập trình C căn bản. Và các bạn biết là mình tìm ra được một cái khóa học free, nó gồm tầm 40-50 cái video gì đó, và mình chỉ xem vỏn vẹn trong vòng một tuần thôi. Mình xem theo kiểu là mình vừa code nè, mình vừa xem vừa code, vừa xem pause lại code, cứ làm như vậy á. Và mình làm liên tục từ sáng tới tối, đi học về là mình lại mở lên mình lập trình, mình code. Và mất một tuần để mình làm được điều đó. Lúc đầu á, mình thấy cái điều này nó bình thường lắm. Nhưng mà sau khi mình lên đại học á,
mình tiếp cận được nhiều bạn, mình quan sát và thấy được những cái khó khăn của những người học lập trình á, mình mới nhận ra rằng là cái lúc đó của mình á, mình giống như là một quái vật vậy đó, mình giống như là một dị nhân vậy đó. Bởi vì mình làm một cái điều nó rất là khủng khiếp. Mình không đi đâu chơi cả. Mình chỉ biết ngồi ở nhà lập trình thôi, bởi vì trong đầu của mình lúc đó đang rất là nôn nao, rất là háo hức để mà học lập trình, học cho nhanh để mà mình tiếp tục cái quá trình chơi game của mình, để mình hack được game, để mình kiếm được tiền. Thì đây là một cái điểm rất là đặc biệt và mình cũng muốn nói trong cái video này, các bạn phải đặt ra được một cái mục tiêu. Khi mà mình có một cái mục tiêu rồi á, thì mình học, mình làm bất kỳ một cái gì nó cũng không cảm thấy mệt mỏi cả. Giống như trong trường hợp của mình là mình muốn hack game, thì trong đầu mình chỉ muốn là tôi học cái này nhanh nhanh lên để mà tôi tiếp tục tôi có cái con đường hack game của tôi. Thôi, bây giờ mình trở ngược lại đi. Cái câu chuyện của mình sau một tuần á, thì mình có được cái kiến thức căn bản của lập trình rồi. Thì mình mới gọi là lên đọc tiếp cái việc hack game này. Cái mình đọc, mình cảm thấy rằng là cái việc hack game thật sự rất là khó. Hack một cái gì đó rất là khó. Không phải là mình không làm được, mà mình cảm thấy á, sau một tuần mình bỏ bê cái việc chơi game rồi á, mình chuyển qua mình học lập trình. Thì cái cảm giác của mình lúc đó mình không còn nghiện game nữa. Mà cái mình nghiện hiện tại đó là nghiện lập trình. Lập trình nó quá thú vị và mình thấy nó rất là rộng lớn và mình rất là tò mò. Mình muốn học tiếp nữa và mình cảm thấy là cái tư duy của mình nó cũng đổi mới đi. Mình không muốn là một người hack nữa, mà mình suy nghĩ là tại sao tôi phải hack trong khi tôi không làm ra một cái game hoàn toàn mới từ cái ý tưởng của mình, từ cái suy nghĩ của mình mình lại hack. Chính vì cái tư tưởng này á, nó sẽ dẫn tới mình làm một cái điều nữa, đó là mình học lập trình Android. Bởi vì mình muốn làm ra một cái ứng dụng upload lên CH Play, kiếm tiền từ quảng cáo của mọi người xem. Thì mình liền lên YouTube và search cái khóa học free cũng tương tự như ban đầu thôi. Và mình cũng học trong 1-2 tuần gì đó. Mình học theo và làm theo một cái game nó tên là Flappy Bird, rất là nổi tiếng hồi đó. Và cũng sau 1-2 tuần á, thì mình làm theo cái phương pháp gọi là vừa xem vừa code, vừa xem vừa code. Và mình cũng gọi là chơi hết toàn bộ cái thời gian của mình luôn, không đi đâu chơi cả, chỉ có ngồi ở nhà và code thôi, và cực kỳ thú vị luôn. Sau đó mình có được gọi là kiến thức để mà làm ra được một cái ứng dụng rồi á, thì mình biến những cái ý tưởng của mình thành những cái trò game. Mình có làm ra những cái trò game rồi cho những cái đứa bạn cùng lớp với mình flash với nó chơi, và mình cảm thấy kiểu như mấy đứa rất là bất ngờ, rất là có cái kiểu như là ngưỡng mộ mình vậy đó, thì mình rất là thích. Và chính vì những cái điều đó nó làm cho mình càng ngày càng chìm sâu vô trong lập trình. Mình muốn gọi là làm ra những cái nó điên hơn, điên rồ hơn. Nhưng mà khi mà mình định upload lên CH Play để mà mình gọi là kiếm tiền á, thì mình biết được là để làm được điều đó thì mình phải mua một cái tài khoản 5 đô. Và lúc đó mình học sinh, mình thật sự không có dám xin tiền hay là cái gì đó để mà bỏ 5 đô ra để mà mình tạo tài khoản. Bởi vì bản thân mình cũng không có tự tin là cái game mình sẽ thu lại được lợi nhuận đâu. Và mình cũng thấy chán chán rồi. Mình chinh phục được cái gọi là cái ngách lập trình Android á, mình cũng thấy chán chán rồi. Mình chuyển sang lập trình những cái khác, thì mình biết được lập trình nó rất là đa dạng.
Mình rất là tò mò, mình học thêm các ngôn ngữ khác như là C cộng cộng nè, C Sharp nè, làm những cái tool, những cái game desktop. Và sau một thời gian mình cũng thấy nó chán chán. Cuối cùng thì mình có tìm hiểu tới một cái mảng gọi là lập trình web, học HTML, CSS cực kỳ thú vị. Và mình cảm thấy đây là cái ngành nè, đây là cái thứ mà mình yêu thích nè. Và thật sự nó đã đi theo mình tới thời điểm hiện tại. Hiện tại mình đang là lập trình viên web. Và các bạn thấy rồi đó, tất cả các cái quá trình mà từ nãy giờ mình kể với các bạn á, nó chỉ diễn ra trong cái thời cấp 3 của mình thôi, lớp 11, lớp 12 thôi. Và trong cái khoảng thời gian ngắn ngủi như thế này á, mình học được rất là nhiều mảng. Lập trình Android, lập trình desktop, web app thì từ lưu học dưa hết. Và để mà làm được điều này á, cái thứ cốt lõi nhất là mình có mục tiêu, có đặt ra mục tiêu. Có những cái điều này thì mình không, khi mà mình học hay là làm cái gì đó, nó không biết mệt mỏi là gì cả. Khác ngược với các bạn hiện nay á, là không có mục tiêu. Hỏi các bạn tại sao học lập trình thì các bạn cũng không biết. Các bạn học theo trend hoặc là không biết cái gì các bạn chọn đại để học thôi. Thì điều này các bạn sẽ học, khi học lập trình các bạn sẽ mệt mỏi, cảm thấy nó khó là điều tất nhiên. Nhưng mà các bạn thử ngồi xuống đi, ngồi xuống mình suy nghĩ, mình đặt ra mục tiêu gì đó đi. Và các bạn có thể thấy là dù ban đầu mình đặt ra cái mục tiêu là có thể gọi là tạo ra được game và kiếm được thu nhập từ nó, nhưng mà mình dường như là không có cái nào mà mình đạt được cái mục tiêu của mình, đúng không? Chỉ tầm 80-90% thôi. Nhưng mà vì cái việc mà mình gọi là đặt ra mục tiêu rồi mình sắp sửa đạt được rồi mình cảm thấy chán chán, mình chuyển qua mục tiêu khác, rồi mình lại chuyển qua mục tiêu khác, mình chuyển qua mục tiêu khác. Nó làm cho mình học được khá là nhiều ngách ở trong lập trình nữa. Rồi mình biết được một cái kiến thức rất là nhiều, mình biết được một cái bức tranh toàn cảnh. Cái điều này nó giúp ích cho mình khi mà mình học lớp 12 xong rồi mình biết được mình chọn ngành gì á. Mình chọn thẳng luôn, tại vì mình yêu thích website, mình yêu thích làm lập trình web, nên là mình biết được tôi phải học khối A, tôi phải học cái ngành này nè ở trong đại học để mà sau này á, nó chuyên về website hơn, nó nhiều kiến thức về website hơn. Đó, mình gọi là mình sắp đặt cái con đường của mình hết trơn luôn. Mình lúc đó giống như là ông cụ non vậy á, mình rất là lo xa, mình nghĩ rất là nhiều. Mình lo là lúc mà mình lên đại học chắc là nhiều người giỏi lắm, học ngành này chắc là nhiều người còn dị hợm hơn cả mình nữa. Và mình tiếp tục học những cái nâng cao rất là nhiều. Và điều đó tạo nên cho mình một cái kiến thức rất là vững vàng khi mà mình lên học đại học năm nhất. Đó thì đặt mục tiêu cực kỳ quan trọng, đúng không nào? Nói chung video này của mình chắc là cũng dài lắm rồi, và mình cũng rất là muốn chia sẻ với các bạn về cái quá trình mà mình lúc mình lên học đại học nè. Nó có nhiều điều thú vị khác nữa, ví dụ như là mình đã dựa vào kiến thức của mình kiếm ra được một số tiền lớn từ nó. Rồi lúc mình ra trường, nói chung là chắc là mình sẽ làm ở những cái video tiếp theo. Và nếu các bạn thấy cái video này của mình hữu ích với các bạn á, thì các bạn hãy cho mình một like, một đăng ký kênh và theo dõi các cái video tiếp theo của mình. Và hy vọng rằng video này hữu ích với các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.